Thế giới xung quanh ta rất rộng lớn và bao la, có rất nhiều điều còn đang chờ con người khám phá. Theo các nghiên cứu, trái đất có khoảng 8,8 triệu loài vật, một con số khiếp phải không nào? Con người chúng ta thậm chí mới chỉ khám phá được 1/10 đất kéo, hay con người làm những việc nặng nhọc như con trâu, con ngựa, con vịt, con cừu, con dê, một vài loài được cung cấp thực phẩm, vật trang trí cho con người như con gà, con bò, thuộc sống cùng với chúng ta như con chó, con mèo,
những động vật được nuôi. Trong số đó có những loài vật rất gần gũi như động vật nông trại, với các cũng là những con vật để cưỡi, vận chuyển người, thổ hàng hóa. Ngoài những loài vật quen thuộc, những loài đứng sau cùng của chuỗi thức ăn đến là loài báo, loài vật chạy nhanh nhất, những con cáo danh ma, săn. Không chỉ trên cạn, dưới nước cũng là ngôi nhà của vô số các loài động vật, ngay cả động vật. Bền bỉ, đại bàng là chúa tể của bầu trời. Những loài gặm nhấm nhỏ, chó sói săn mồi theo đàn, nổi tiếng. Bò, con ngựa, con cừu, con dê cũng là những loài ưa thích ăn thực vật. Cổ, đó là các loài động vật ăn cỏ. Những động vật nông trại như các loài vật to lớn nhất sống trên cạn như con voi, tê giác, hà mã. Có thể là lá cây, thân, vỏ cây. Tiếp theo sẽ là những động vật lông vũ, những loài gia cầm như con vịt, gà. Chúng chạy rất nhanh nhưng không thể cất cánh do khối lượng khổng lồ của chúng. Nhưng cũng có những loài không thể bay. Loài chim to lớn nhất là chim đà điểu và các loài chim. Chúng có hai chân và có cánh. Có những loài bay rất giỏi.